Good morning, everyone. Chào quý vị. I heard some bad news I'd like to share with you. Mình nghe một cái tin tức nó hơi buồn một tí, cùng chia sẻ cùng quý vị. Apparently, yesterday I was contacted by the family of the 99-year-old lady. Ngày hôm qua, gia đình của bà cụ Trần Thị Chỉnh, 99 tuổi đó, liên lạc với thầy. Saying that first it said that her great granddaughter, 7 years old, had an accident. We didn't have the details. Thứ nhất là nói là chắc của bà cụ đó, 7 tuổi, em gái, em bé 7 tuổi, bị tai nạn mà không rõ chi tiết gì đó. And she was in a state of coma or something. Rồi bị bất tỉnh nhân sự vậy đó. So they asked us to pray to help her out. Nên yêu cầu chùa cầu nguyện cho giúp cháu. And then later in the evening, we did that. Later in the evening, I heard at about 11 or so that she passed away. And sau đó khoảng chừng 11 giờ đêm nghe nói là báo thầy biết là cháu đã qua đời rồi. So I like to, on behalf of the temple, offer our condolences to the family. And thầy trước tiên thầy muốn thay thế cái chùa chúng ta chia sẻ cùng gia đình bà cụ là cái lời chia buồn. Alright. It's always very sad for a young life to depart so quickly, so soon. Rất tiếc là còn trẻ mà có cái tai nạn xảy ra như vậy. Rất là buồn. It's considered in Buddhism, it's considered hoạn tử, accidental death. That's not a good thing. Cái hoạn tử là chuyện không tốt nó xảy ra. Alright. Along with that, I like to also declare the temple policy. Ghi nhân cái tiền diện này, thầy cũng muốn chia sẻ cùng quý vị biết là cái chủ trương của chùa chúng ta. We are not we don't normally go out and do funeral services. Thường chúng tôi không có ra làm mấy cái đám tang. However, for our people, we'll do it for free. Điều đối với những người trong chùa chúng ta, người gia đình quý vị có chuyện gì, chúng tôi sẽ làm lễ cho quý vị miễn phí. Okay. Meaning that, for example, in this case, they're in San Jose. Vì trong trường hợp này, gia đình trường hợp mà thực sự họ muốn đó, thì gia đình ở San Jose will send people up there to do the ceremonies. Gửi một phái đoàn lên đó để mà làm lễ cho gia đình. Why do we do that? Làm để làm cái gì? It's because the funeral services is very, very, very important for the living. Tại vì cái đám tang này rất quan trọng cho người còn sống. Okay. I've always emphasized taking care of the dead. Trước giờ chùa chúng ta chủ trương là lo cho người quá cố. Because this is when they really, really need help. Cái thời gian này, cái thời gian mà họ cần cái sự giúp đỡ. Người chết đó. And yet, most of the people in the world, when there is such a death, they are more concerned about the living than the dead. That's why they do a lot of things that are wrong. Gia đình khi mà có sự đám tang như vậy, người ta có cái hiểu lầm, tại là họ chỉ lo cho người sống nhiều hơn, cái việc họ làm nó có lợi với người sống nhiều hơn cho người chết. And but they also do things that are inadequate to benefit the surviving relatives as well.
đều họ không làm, có những cái làm họ làm trật để mà không có thể giúp đỡ cho người còn sống lại. So from now on, it's our policy to take care of our congregation, people in our congregation. Anh thầy chủ trương là lo cho những cái người trong cái chùa, cái đại chúng chúng ta. All right. Meaning that it's a lot more involved than you think. Nó có nhiều cái chuyện rắc rối lắm. Because not only do we want to do it right for the friends and relatives, không phải làm đúng cho những cái người bạn và thân nhân, không mà we also need to protect them as well. Because for example, we protect the deceased when they go to the funeral home. We protect, we seal off the tombs, and we protect the children and the family who are very, very vulnerable. Thời gian này, chùa chúng tôi sẽ bảo vệ cho những người thân nhân, những người quá cố, nhất mấy em bé nó rất là dễ bị nó phá, dễ bị nó nhập lắm. It's very easy for children to get in trouble. And so there are a lot of more things going on that I care to explain to you. Có nhiều chuyện rắc rối lắm mà thầy không có thời giờ giảng cái gì đâu. So we take care of that. Don't worry about it. We do it in order to help you. It's not this temple's policy to make money off your pain and suffering. Chùa chúng tôi không có chủ trương là không làm tiền trong lúc trên cái sự đau khổ, trong cái sự tan của quý vị. All right, any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. Also yesterday, I explained during our weekly chanchi ngày hôm qua. Thầy giảng trong cái lớp thiền mỗi tuần chúng ta đó. The reason why we spend so much time, I personally spend so much time speaking Dharma to you. Lý do tại sao thầy bỏ nhiều thời giờ nói pháp cho quý vị nghe. Personally, when I practiced, I told you already, như thầy nói trước quý vị. Lúc thầy tu đó, I had a lot of questions that I wanted to ask, but people couldn't answer them. Or they gave me conflicting answers. My master's disciples gave me contradictory answers. Mà lúc thầy thắc mắc hỏi đó, thì đệ tử Ngài Tiến Hóa đó, Ngài trả lời, mấy Ngài trả lời cho thầy những câu trả lời nó xung đột với nhau. And so I wish that I would be able to get a straight answer, that I would know what to do when I had a problem, how to resolve my problems. Giảng gì chỉ muốn biết cách nào giải quyết vấn đề mình thôi. And so now after I started, I was told by my master to start teaching. I insisted on spending a lot of time, leaving every single session, time for you to ask questions, any type of questions, anytime. Bởi vậy khi Ngài Tiến Hóa sai thầy đi dạy đó, thì thầy cố ý là bỏ nhiều thời giờ, dành thời giờ cho quý vị hỏi câu hỏi. Okay. Typically, after my master left, they would give you 10 minutes after every single talk. Đệ tử Ngài Tiến Hóa cho phép chúng tôi mỗi lần nói pháp cho phép quý vị 10 phút để mà hỏi câu hỏi. And with translation, you only have 5 minutes left. Dịch từ tiếng Anh ra tiếng Tàu ra tiếng Anh thì còn có 10 phút, còn có 5 phút à. Okay. So unless we allow you to ask questions personally, I would not be able to learn about your needs and your challenges. Thầy cố ý như vậy, thầy muốn học hỏi từ quý vị đó là những cái khó khăn, những cái thử thách trong cuộc đời quý vị mà quý vị không hỏi thầy không thể biết được. Unless you ask, I wouldn't be able to learn about them. Okay, so it's a personal learning experience for me. Đó là để thầy học hỏi thêm nữa chứ không phải là
hoàn toàn nó chỉ là vị tha đâu. But more importantly, it's to help you get what you want. Quan trọng nhất là giúp quý vị đạt cái vị muốn. So for example, when we teach people chant, chẳng như khi chúng tôi dạy quý vị thiền, I notice that a lot of our students progress very quickly. Thầy để ý đó, học trò thiền, mấy lớp thiền của chùa đó, họ tiến bộ rất là lẹ. They are not only do they progress very quickly, they get quite up there as well. Some attain fruitions and so forth. Không riêng họ tiến bộ lẹ, mà họ còn đạt cái quả vị đó. It makes me very happy. Thầy rất là vui lòng cái chuyện đó. And the difference between the people who listen to have instructional talks versus those who don't, thì cái sự khác biệt những người tu thiền không được giảng với những người tu thiền được giảng là chỗ nào? What's the difference? I'll give you an analogy. If you practice meditation or you recite the Buddha's name, cái vị khi mà niệm Phật, khi tụng kinh, cái vị khi mà thiền, it will help you increase your samadhi. Thì những cái việc đó nó giúp quý vị phát triển năng lực của quý vị. Okay, your samadhi will increase. Okay, and it's like you go and learn martial arts. Giống cái vị đi học võ vậy đó. Okay, unless you know how to use your samadhi properly, you will get in trouble. Your strength will bring you more trouble than you think. Giống như học võ vậy, nếu cái vị mà có sức, có định lực, có sức, định lực giống như cái sức vậy đó, thì mà cái vị không biết dùng nó đó, thì nó có thể tạo cái vị nhiều cái tai hại lớn hơn là lợi cho cái vị. So for example, you recite Buddha's name and your samadhi increases. Samadhi is equated to strength, mental strength. And you don't use that properly, you will get in trouble. Okay, just like a martial artist, they become stronger, they know how to hurt people, and they can get into big trouble if you're not careful. All right, and similarly, if your samadhi power increases, nếu cái sức tu cái vị mà tiến bộ, then you better at the same time must be able to increase your wisdom at the same time. Thôi cái Phật pháp chúng ta đó là khi mà tu đó, cái vị có tăng trưởng định lực phải đồng thời nó phải phát triển cái trí huệ cái quý vị. Okay, that's the difference in Mahayana. Cái đó sự khác biệt về cái đại thừa chúng ta. Okay, we teach you, we help you, we teach you to recite the Buddha's name. Chúng tôi dạy cái vị niệm Phật chẳng hạn. At the same time, we are also trying to open your wisdom as well. Dạy cái vị niệm Phật đồng thời muốn phát triển cái trí huệ của cái vị. Why is that? Tại sao như vậy? Because unless you know or you develop a wisdom properly, the samadhi increase can help you develop improper wisdom, deviant wisdom. Tại vì nếu như mà cái sức niệm Phật của quý vị, cái định lực quý vị nó tăng trưởng, mà quý vị không được cái trồng cái chủng từ cái trí huệ đó, thì quý vị có thể phát triển cái trí huệ mà cái tà kiến, you develop deviant views, false beliefs. Có những cái sự hiểu biết nó sai lầm mà quý vị không biết, you cannot tell. Okay. And why is it a bad thing? Tại sao nó tai hại chỗ nào? It's a bad thing because let's say you are able to improve in your recitation power. Chẳng hạn như quý vị càng ngày niệm Phật càng ngày càng tiến bộ. Okay? The more you recite, the more, and I noticed many of them actually develop recitation samadhi through recitation. Tại để có nhiều người Phật tử bên Tịnh Độ Tông đó, họ niệm Phật giỏi lắm.
I see that they have some of them certified to fruition, some of them are certified to first stage arhatship when it's through reciting Buddha's name earnestly. Có nhiều người, có một số thầy tỷ họ đạt được dạng như sơ quả A-la-hán là nhờ niệm Phật. Okay. That's a very good thing, very impressive thing. Cái đó là rất là tốt. Okay. I doubt that they are able to enter the Buddha recitation Samadhi yet. Thầy không tin là họ đạt được cái niệm Phật tam muội. But somehow they managed to certify to reach first stage arhatship through reciting the Buddha's name. Đều mặc dù chưa được đắc được cái niệm Phật tam muội, nhưng đều nhờ cái niệm Phật một cách thành tâm như vậy, họ đạt được sơ quả La-hán rồi. Okay? It's a very, very good thing, very impressive thing. Cái đó rất là đáng phục. Okay? Here's the trouble. Về vấn đề như vậy này. Now they look at the monks and nuns. Bây giờ họ nhìn thấy mấy thầy mấy cô. And they see that these monks and nuns don't recite the Buddha's name as well as I do. Mấy thầy mấy cô niệm Phật dở thưa tôi. And they become arrogant. Tự nhiên phát cái lòng khinh mạn lên. Okay? They look down upon the monks and nuns. Khinh thường mấy thầy mấy cô. Okay? And then they started criticizing them, bắt đầu chỉ trích, chê bai mấy thầy mấy cô. Says this guy doesn't understand anything about reciting Buddha's name. Nói mấy thầy mấy cô không biết niệm Phật nữa. Sao mà giúp người ta được? How can they possibly help? Okay. See the danger? Quý vị thấy bắt đầu nguy hiểm chưa? Now, we all recite the Buddha's name in order to hope to attain rebirth to the Pure Land. Quý vị đừng quên rằng chúng ta niệm Phật á, không ngoài mục tiêu á, là cố gắng á, mà đắc được vãng sanh. This lifetime, kiếp này. At least that's what we try to do at our temple. Cái chùa chúng ta như vậy, niệm Phật là cố gắng mà đắc vãng sanh kiếp này thôi. Let's be real. Okay? I don't know about next lifetime. I know this lifetime I have this chance. I don't want to miss it. Tại kiếp này mình không muốn lỡ chuyến đò một lần nữa. Okay? And there they are criticizing monks and nuns. Bây giờ họ chỉ trích mấy thầy mấy cô. Indirectly they're criticizing the Buddha's Pure Land Dharma. Như vậy họ đang chỉ trích cái pháp môn tịnh độ của Đức Phật. You think you're going to attain rebirth of the Pure Land? Cái vị nghĩ Phật A-di-đà nhận vào Tây Phương Cực Lạc có được không? If I were the Buddha, which I'm not, I would not. I want nothing to do with these people. Nếu mà thầy Phật A-di-đà, đương nhiên thầy không phải rồi, thì thầy nhận những cái người như vậy làm cái gì vào cái cõi Tây Phương Cực Lạc của thầy? Why would I want these people who criticize and destroy the Pure Land Dharma that we're trying to propagate? Okay. Quý vị thấy không? Những người như vậy làm sao mà đắc được vãng sanh bây giờ? So there is an example for you, a very typical example, by the way. Cái này là rất là thông thường hơn cái vị tưởng. Many of these people, Pure Land people, are very sincere. Rất nhiều người niệm Phật rất là thành tâm. And it's true, they recite better than monks and nuns. Sự thật là họ niệm Phật giỏi hơn mấy thầy mấy cô nữa. I can see that. Okay. I doubt they can recite better than my monks and nuns. Thì chắc chắn cái vị, quả quyết cái vị họ không niệm Phật không hay bằng đệ tử thầy đâu. But they recite better than most monks and nuns. Thì họ niệm Phật giỏi mấy thầy mấy cô. Đa số mấy thầy mấy cô thua họ hết. And that's why they become arrogant and they get in trouble. Vì vậy, thực sự họ giỏi thiệt á, thành họ có cái ngạo mạn. Okay? Meaning that their Pure Land practice is erroneous. Nói cách khác là cái cách phương pháp mà họ tu hành pháp môn tịnh độ của họ là trật đường rồi. Okay? You recite the Buddha's name. You're supposed to increase Samadhi. Cái vị niệm Phật á, đương nhiên phải phát triển cái sức niệm Phật của quý vị rồi. That's natural. Okay? At the same time, once your Samadhi power increases, một khi mà cái định lực quý vị tăng trưởng, you're supposed to open your wisdom, not become more stupid, more deviant. Cái sức niệm Phật quý vị tăng á, thì đồng thời đáng lý là quý vị cái trí huệ quý vị phải tăng trưởng,
Nó không nên có những cái tà kiến, có những cái sự hiểu biết sai lầm, những cái ngạo mạn như vậy. Thì như vậy là cái vị tu rõ ràng tu trật đường. Clearly you are walking down the wrong path. No one will touch you. Không ai dạy cái vị đó. If you are that, we are that way, none of the good Pure Land teacher would even bother touching you. Những cái người mà hiểu pháp môn tịnh độ, không ai màng cái vị đó. You see, so that's the whole point of all this is that you supposed to open your wisdom. Thành cái vị nhắc cái vị là niệm Phật để mở cái trí huệ cái vị, so that you increases your chances of going to the Pure Land. Mở trí huệ để giúp cái vị có nhiều cơ hội hơn để mà đắc vãng sanh. All right, any questions? Ai có thắc mắc gì không? Yes. When someone reaches the Samadhi, how do they direct it towards the wisdom? How do you have Samadhi, and then how do you open your wisdom? Okay. That's what the Buddha said. What do I know? Đức Phật chỉ giảng như vậy thôi, sao người ta biết rõ ràng được? It turns out that how does the Samadhi increase translate into wisdom increase? Khi cái định lực cái vị nó phát triển ra thì làm sao mà cái trí huệ cái vị nó mở ra? Okay. Primarily because of the seeds of wisdom that were planted earlier. Cái trí huệ cái vị mở ra là tại vì nhờ những cái chủng tử trí huệ mà đã được trồng trong quá khứ. Okay? Meaning, for example, let's say you have a non-Buddhist teacher, cái hàng quý vị theo có quý vị sư ngoại đạo, okay? Then you also you practice their methodology, you practice the meditation, whatever, the tantras and so on. You will also reach to 8th Samadhi. Thì quý vị tu theo pháp của họ, quý vị đạt được bát định. Okay? That's as high as it can go. Thì họ có thể tới được cái tới bát định. They don't have the methodology to reach higher than that. Họ cũng có những cái phương pháp mà giúp họ tới được cái quả vị mà bên Phật pháp mình. Okay, so they do have increase in samadhi, but they don't have the high level of samadhi that we do. Okay, and you listen to the externalist teachings. Thì quý vị nghe những lời dạy của bên ngoại đạo. And you see that their wisdom is very, very limited. Thì quý vị thấy cái trí huệ của họ, cái lời dạy của họ đó là rất là nông cạn. Why is that? Because their purpose is to ascend to the heavens, never to end birth and death. Tại vì những cái pháp của họ đó là cái pháp mà thăng thiên, chứ không phải cái pháp để đắc giải thoát. It's a difference in purpose. Hai cái mục tiêu nó khác nhau. Alright. So in Mahayana, we keep on emphasizing to you that you need to get out the wheel. Chẳng hạn như bên Đại thừa chúng ta đó là chuyên môn nhấn mạnh quý vị phải tìm đủ mọi cách để mà thoát khỏi cái vòng luân hồi này. Okay? Whereas they say they're actually promoting staying within the wheel, ascend to the heavens instead. Ngược lại bên ngoài đạo, người ta là chủ trương là ở trong cái vòng luân hồi này. Tại ta không biết, ta tưởng cái thăng thiên là chuyện tốt. They think that going to the heavens is a good thing. It's not. Okay? It's not necessarily a good thing. Actually, it's a bad thing to the knowledgeable Buddhists. Thì ra thăng thiên là một cái chuyện không tốt đối với những người hiểu Phật pháp. I give an example, kể cái câu chuyện này. In our sutras, trong kinh Phật nói,
There is a back then in India, when the Buddha was in the world, bên Ấn Độ, thời Đức Phật còn tại thế, there are many famous Brahmin teachers. Có rất nhiều cái vị thầy Bà La Môn rất là nổi tiếng. And it's not uncommon for them to have very sincere and have maybe 500 students that they teach regularly. Rất thông thường họ có cả 500 người đệ tử đó họ dạy. Okay. And one day the Buddha came by a village, a town where one of these famous Brahmin teachers was teaching. Một bữa kia Đức Phật Thích Ca Mâu Ni mới tới cái thành phố đó, có một cái vị thầy Bà La Môn nổi tiếng đó, có 500 đệ tử dạy. And everyone knew about the Buddha coming, so everyone's going to see the Buddha and pay respect to the Buddha. Cả làng ai cũng nghe danh của Phật, thành muốn tới đảnh lễ Phật và cúng dường Phật. And the Brahmin said, he wanted to go. Cái ông thầy Bà La Môn đó cũng muốn đi. His 500 disciples said, 500 đệ tử ngài cản lại. He said, they all stopped him. His 500 disciples says, Master, you are a great teacher. Okay, you don't need to go see the Buddha. He's supposed to come and see you. Họ nói là thầy quá nổi tiếng này, quá giỏi rồi. Đáng lẽ Đức Phật phải tới gặp thầy, đâu có niệm mà thầy tới gặp Đức Phật được. Okay. And the Brahmin teacher explained that he's beautiful. Thầy mới nói là no, the Buddha is a better teacher than me. I should go pay my respects. Nói không, ông sư này, ông Phật này giỏi hơn ta. Why is that? He's for many reasons. Có nhiều cái lý do lắm. One of the reasons being that he's a crown prince. Một cái lý do chẳng hạn như ông cái chủng tộc ông cao hơn của tôi. He's higher than my level. I'm only a Brahmin. He was a crown prince. Tôi là Bà La Môn. Trước đó ông là một cái người Kshatriya, sắc đế lị. Okay, là cái dòng vua chúa đó. And therefore his status is higher than me. And yet he gave up his crown to be a lawful person. Okay, well I can't. Mặc dù như vậy và ông chủng tộc mà ông dám bỏ ngôi vàng mà đi xuất gia là cái chuyện tôi làm không được. Okay, and he attained the fruition. Ông đã đắc được quả vị Phật luôn nữa. So I better go and see him. Tôi phải tới gặp ông. He went there and the Buddha paid respect to the Buddha, and the Buddha says, thank you for coming. Đức Phật rất là lịch sự. Cảm ơn ông đã gặp tôi. And he said, what is that Brahmins like you accomplish? What are your accomplishment in your world? Nó nói là cái sự thành tựu trên cái thế giới của ông là cái gì? The Brahmin teacher very proudly said. Cái ông thầy Bà La Môn rất là hãnh diện mà nói. He says, we Brahmins have 5 achievements. Bà La Môn chúng tôi có 5 cái loại thành tựu, sự thành công này. Buddha said, what are they? Phật mới hỏi 5 cái thành tựu là gì? He says, number 1, we born our ancestors, 7 generations of our ancestors are born Brahmins and never had been criticized or had a bad reputation. Cái nhóm chúng tôi đó là 7 đời là dòng họ Bà La Môn mà không bao giờ bị khinh hủy. Khinh hủy có nghĩa là bị khinh thường và bị người ta chửi bới. Okay, and that's a big achievement. And number 2, we are all very versed in the 4 Vedas, and nói chúng tôi hiểu cái kinh Veda, and we are able to know physiognomy, chúng tôi coi tướng. We are able to predict, look at omens, nhìn cái hiện tượng, biết xấu, biết các tường là xấu. We are able to do the proper ceremony, chúng tôi biết làm những cái nghi thức đúng. Okay. Number 3, cái thứ 3, we are very adorned. Chúng tôi rất dung mạo, rất là trang nghiêm. Okay. And number 4, thứ tư,
We live a pure life, chúng tôi sống một đời thanh tịnh. Number 5, we have wisdom, chúng tôi có cái trí huệ. Alright? The Buddha says, yes, you are right. Đức Phật nói, đúng, ông nói rất là đúng. Let me ask you, hỏi ông, cho phép tôi hỏi ông một câu. Do you need all 5 to be a Brahmin, or can you do without one? Ông Phật mới hỏi lại là có cần 5 cái điều kiện mới làm Bà La Môn là không? Có thể bỏ một cái nào không? The Brahmin teacher says, oh, you can do, you only need 4. Ông thầy ông trả lời, Bà La Môn trả lời, nó là cần 4 thôi. You don't need to have a good family. Nó không cần phải đường dòng tộc tốt. The Buddha says, yes, you are correct. What about 3? Can we do 3? Can I hear 3? Đức Phật mới nói, thay vì 4, 3 được không? Brahmin says, absolutely, yes, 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 you can. You don't need to know the 4 Vedas and all these worldly things. You still can be a great Brahmin. Ông thầy Bà La Môn trả lời nói, ông không cần phải thuộc cái sách Vệ Đà, không thuộc những cái tri kiến thế gian mà vẫn có thể làm người Bà La Môn giỏi như thường. Buddha says, do I hear 2? Phật mới ép 2 có được không? Thay vì 3. Brahmin says, let me see. Yes, you can do with 2. Bà La Môn suy nghĩ nói, 2 cũng đủ, không cần 3. He says, Brahmin says, you don't need to be adorned. You can be very ugly and be a great teacher. Ông thầy Bà La Môn nói là không cần phải đẹp trai, mà là người xấu xí vẫn làm thầy giỏi được như thường. Buddha and his students, oh, master, you can't do that. You can't do that. We all very adorned. That's a requirement for to be respected. Thì học trò la bè bãi. Học trò Bà La Môn la bè bãi, không có đâu. Chúng ta đều phải trang nghiêm, đẹp trai, mới người ta dung mạo phải rồi tuấn tú khôi ngô, người ta mới nể, mới tin mình được. Thì ông thầy Bà La Môn nói không, thì ra không cần nữa con ơi. Xấu xí mà vẫn được như thường. And the Brahmin teacher said, you are wrong. You don't need to be adorned. You can be a great teacher. And the Buddha says, how about one? Đức Phật nói, còn 1 được không? Brahmin says, no, you can't. Thì người thầy Bà La Môn nói, không. You need at least to be pure, lead a pure life, and to have wisdom to be a great Brahmin. Thì ông Bà La Môn mới trả lời là đúng. Chỉ cần phải cần cái sự thanh tịnh và cần có trí huệ mới làm thầy Bà La Môn được. Okay. What did the Buddha say? Đức Phật trả lời ra sao? He says, yes, you are absolutely right. Đức Phật mới trả lời, ông nói rất là đúng. Đúng như vậy. Okay. I also call my sanghas, những người xuất gia đệ tử của ta, của Như Lai, đều phải như vậy. They also must be like that. Must be keeping precepts, open your wisdom. Nói đệ tử xuất gia bên Phật giáo chúng tôi cũng như vậy, phải giữ giới và mở trí huệ mới đáng là người xuất gia. Okay, they cannot be left from people unless they are pure and they're wise. All right, and you see, the wisdom in Buddhism. The Buddha is very polite. Đức Phật rất là lịch sự, không nói. Cái trí huệ bên Phật giáo mình is not beyond, it's not outside of, it's simply to get out of the wheel. Cái trí huệ bên Phật giáo mình là không ngoài cái mục tiêu là mở trí huệ để mà thoát cái vòng luân hồi. In the Brahmins, they open your wisdom in order to ascend to the Brahma heavens. Bên Bà La Môn họ mở trí huệ để họ thăng lên cái cõi trời Bà La Môn, phạm thiên của họ. That's a difference. Khác biệt như vậy thưa quý vị. All right? Same thing. You recite the Buddha's name, nói một cách thực tế hơn. Quý vị niệm Phật,
You recite the Buddha's name in order to open your wisdom. Niệm Phật không ngoài mục tiêu là mở trí huệ của quý vị. What it has to do with rebirth. Nó có liên quan tới cái sự vãng sanh của quý vị. You have the proper wisdom to help you increase your chances of rebirth to the Pure Land. Cái trí huệ có nghĩa là quý vị, cái trí huệ đó giúp quý vị có nhiều cơ hội mà đắc vãng sanh kiếp này hơn. Not shoot yourself in the foot. Không phải để mà niệm Phật mà có trí huệ sai lầm để mà tự cản trở cái sự vãng sanh của mình. Okay? You have the wisdom so that you become less arrogant. Có trí huệ để bớt cái ngạo mạn. I assure you, okay? Anyone who goes to the Pure Land is not arrogant at all. Thì nó cam đoan quý vị, những cái người mà có thái độ mà ngạo mạn đó, Đức Phật A Di Đà không nhận đâu. Alright? And with wisdom, and finally, cuối cùng, cái trí huệ gì? With wisdom, you are creating more rebirth chances for you right now. Với cái trí huệ, quý vị càng ngày tạo thêm cái phước, you're creating more blessings, and therefore you increase your chances, and you also increase your rebirth rate. Có cái trí huệ để tạo thêm cái phước để mà vãng sanh, nhiều phước vãng sanh hơn thì đi lại hơn và phẩm vị nó cao hơn. Otherwise, if you recite the Buddha's name, you simply no different from doing martial arts with no real wisdom. Anh nói nếu mà quý vị mà tu mà niệm Phật mà không có cái hiểu cái phương pháp như vậy, có phương pháp như vậy thì quý vị cũng khác gì luyện võ hết. Càng ngày càng khỏe, càng giỏi, cuối cùng vãng sanh không được. Đó, sự sai lầm của vãng sanh đời này đó. Tai hại dễ sợ lắm. Mới gọi là mạt pháp như vậy, nó tưởng nó đi vãng sanh được, nó đi không được. And that's the danger of today's the current way of practicing Pure Land. They think they're going to the Pure Land, but they're not. Very unlikely. All right, that's all I have for you today. Any questions? Ngày nay có ai thắc mắc gì không? Question, you have such a tremendous loss. How can they survive? Có một cái câu hỏi là cái trở về cái gia đình mà có em bé mà qua đời đó, bị tai nạn mà chết đó, làm sao mà họ đối phó mà bây giờ? The typical family would take them at least a decade or more to be able to for the hurt. For it to scar. Thường cái người thông thường tốn nhất 10 năm trời mới bắt đầu vết thương nó thành thạo. Okay. I speak from experience. Cá nhân thầy như vậy. It's very very painful thing. Cái chuyện nó đau khổ dễ sợ lắm. Okay. And there's really no cure for it. Thực sự nó không có cái phương pháp nào khác hết. Okay, because it's just this kind of tragedy people don't recover from. Những cái loài như vậy, cái đình nó khó mà hồi phục lại cái sự thăng bằng của họ. Very very difficult. Okay, how can they? Làm sao họ bây giờ? Họ làm gì bây giờ? This particular young couple, like a typical couple,
cái cặp vợ chồng trẻ này như những cái người vợ chồng trẻ khác. They are very preoccupied with making a living. Họ chỉ lo cái việc sinh nhai thôi. Okay? And they're ill prepared for a big loss like this. And họ không được chuẩn bị để mà đối phó một cái sự cái sự khủng cố này. Okay? And therefore they probably won't be able to recover for a long, long time. Thành họ sẽ khó mà đối phó với cái này. Okay. And the only thing for the normal people like that is that it takes time. Chỉ cần thời gian thôi. It takes a long, long time. Okay. All right. I don't think they believe in rebirth or Buddhism or anything like that. Họ không thầy nghĩ họ không có thời giờ mà lo học về cái vãng sanh hoặc là về cái thoát luân hồi hoặc là cái chuyện linh thiêng hay là chuyện tôn giáo. Then most of them, these young people think that religion, especially because the way they observe their parents, lý do mà họ không tin là tại vì chắc họ nhìn quan sát cha mẹ của họ. They see that their parents are superstitious, nghĩ là cha mẹ mình có cái sự mê tín ở trong đó. They don't observe that parents go to the temple and nothing changes. They only speak nonsense. They speak of things that have no benefit to them, to their children. Cha mẹ ở tới chùa về nhà chả có gì, chả mở được trí huệ, thành không có lợi gì con cháu hết đó. Okay, it's a sign right there that the parents will go to the temple, the wisdom doesn't increase. That's why they go home. Nothing changes. That's why the faith doesn't. The children cannot develop faith. Vì cái trí huệ cha mẹ không có tiến bộ, không có tăng trưởng. Thành về nhà con cái nó không thấy tới chùa chả có lợi nhé. The children observe and say, my parents go to the temple every Sunday and they come back. It's just the same as before. Okay, so what's the point? Okay. Quý vị thấy không? Cái mình cha mẹ mình tới chùa mình trở về lại nhà thấy người vẫn như trước, vẫn tham sân si. They still greedy, they still angry, they still so stupid just like before. So they're not impressed. Thằng con cái mình nó coi thường cái chuyện đó. Okay. That's a sign right there that the parents' wisdom hasn't increased. Có chứng minh cái vị thấy trí huệ cha mẹ, người bậc cha mẹ không có tăng trưởng khi mà họ tới chùa. All right, and that's a problem with the children. I don't believe they can recover for a long, long time. Thường con người thông phàm phu người ta đợi cái thời gian nó xóa cái cơn đau thôi, chứ còn họ không cách nào khác. They have nothing else besides the aid of time to help heal and forget. Okay. Whereas in Buddhism we have many more things. Bên Phật giáo thì có nhiều cái pháp để mà đối phó với đó, which they don't have. Họ không có, mình chịu thôi. So my answer to your question, I don't know. I don't believe they have the tools to deal with it. Thành trả lời câu hỏi là thầy nói là thầy không biết mấy người này nhưng đều cái cảm tưởng thầy là họ không có những cái pháp để giúp họ như bên Phật pháp mình để giúp họ mà đối phó những cái chuyện này. Okay. The guilt will always be there. Cái nguy hiểm nhất là cái lòng ăn năn áy náy đó, nó cắn rứt cái tâm của họ, cái đời họ. They will blame themselves for the rest of their lives. Okay? They have no way to recover from it. Họ tự trách là con mình chết là tại vì lỗi của mình. And you can't recover from that. Vì như vậy họ hồi phục không được đâu. Okay? All right. Unless you have any other way, I don't know any other way. Okay? I don't believe the shrinks can help them. Thực sự mấy cái người tâm lý học giúp họ cũng không nổi nữa. Okay. How can Buddhism help? Phật giáo giúp chỗ nào? Because they will torment themselves. Tại vì những cái người như vậy, bậc cha mẹ, người gia đình của họ, their family, not just the parents alone.
they will torment themselves, will blame themselves. Quý vị thấy không? Họ tự trách, cái đó là cái tai hại dễ sợ. You blame yourself, okay? And you will only torment yourself the rest of your life. Quý vị tự trách mình là từ dày vò mình cả đời luôn. That's why. That's why it won't stop. Nó không thể nào ngừng được vì vậy. They feel justified in blaming themselves, in suffering. Họ từ thuyết phục rằng họ nên trách, nên ăn năn, nên khổ sở vì cái lỗi của họ. They can't move on. Whereas in Buddhism, Buddhism, there are many tools to help them restore peace of mind. Phật giáo mới có những cái phương pháp để mà giúp họ an tâm lại và không ngừng tự trách, and they stop blaming themselves. The solution is to help them stop blaming themselves. Muốn họ giúp đỡ họ, phải giúp họ là bằng cách đó, là thuyết phục họ không nên tự trách nữa. They have to stop themselves. They have to stop blaming themselves. Họ phải quyết định ngừng tự trách mình. Otherwise, they never recover. Thôi họ không bao giờ hồi phục được hết. All right. Stop here today. Let's take a break and come back and do the lunch offering. Ngừng nghỉ 5 phút, 10 phút, xong mời quý vị trở lại, mình trở lại làm mình cúng ngọt.